Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái logo dạng 3 chữ như video trước mình làm. Bạn nào có xem video trước thì mình làm sẽ có đầu tiên là 13 cái đường line, ở dưới cũng vậy, nó bắt chéo nhau. Và hôm nay mình sẽ làm một cái dạng tròn và dạng 6 cạnh như vậy. Thì các bạn làm cho mình như vậy nha. Các bạn đầu tiên các bạn tạo cái đường line, sau đó các bạn bấm Alt và các bạn cắt nó ra, sau đó các bạn nhấn Ctrl D, nó tự động nó nhảy ra và nó cách đều. Rồi sau đó các bạn Ctrl C cái này, Ctrl V ra đây, mình làm thử luôn. Ctrl C Ctrl V và sau đó các bạn transform rotate 90 thì nó sẽ bắt ngang như vậy. Rồi sau đó các bạn bấm cái này cho mình nha. Cái tiếp các bạn bấm cái này Ctrl C Ctrl V và chỉnh độ để cho nó song song với cái đường này cho mình. Đây. Làm cho nó song song nha. Rồi sau đó các bạn bấm tiếp vào cái đường chéo này các bạn transform rotate và transform reflect và vertical. Rồi Ctrl C nhưng mà Ctrl B transform reflect vertical. Rồi sau đó bắt đầu mình vẽ, mình nhớ tô đen, cái này không có đen nha. Rồi mình Ctrl A, sau đó các bạn hình dung ra chữ S nha, chữ S. Một chữ S, sau đó tương tự như vậy chúng ta làm thêm một chữ S bên đây. Rồi sẽ là chữ M. Rồi mình bắt đầu thôi cho nó đều luôn nha. Sweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past, cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. Các bạn xem thấy hay thì nhớ làm subscribe kênh của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xong chữ M này. Blacking out, afraid just fading day by day. I'm reaching out for someone who can take away the pain of you, the things I haven't done at all. I've lost my way, but how I felt I can't recall. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the
lúc đó là trẻ hơn. I'm still falling, whoa, but it tastes bittersweet, whoa, I keep on falling, whoa, I like the taste of it, whoa, I'm still falling, whoa, but it tastes bittersweet. Rồi, rồi xong mình nhấn vào đây và tìm kiếm layer, sau đó Ctrl một khối này là 6. Ok, sau đó mình sẽ xong một cái logo rồi nha. Rồi, tiếp theo mình làm bên cái khung tròn như thế này. Nên mình xong chữ S nhất đây nè, xong lại trong khung tròn để làm hai cái vòng tròn cho mình, cách ngang một ô. Rồi mình chỉ cần làm đây là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13 13 cái khoảng là khoảng 14 cái đường line như thế này. Rồi sau đó mình bắt đầu vẽ. Ctrl A. Này thì mình đơn giản thôi, không cần cầu kỳ, không còn nhiều đường như cái kia đâu. Rồi bây giờ con vẽ như này, nó dựa ở đằng ngoài này. Xong. Rồi đây. Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past, cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa. Rồi như vậy là mình đã vẽ xong rồi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ chọn ra đường nha. Các bạn muốn control và chọn qua cái này, các bạn rút không rút được tại vì nó ở kia. Các bạn khóa lại Ctrl A, khóa lại, các bạn chọn những cái đường line đây vào. Xóa. Ok. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc rồi. Mình vẽ được những cái dạng như thế này, các bạn xem nha. Đây, hai kiểu như vậy. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu thấy hay thì nhớ like, subscribe kênh của mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.